thêm hiệu ứng âm thanh vào video như thế này, hay là như thế này và như thế này. Trong quá trình xây kênh thì các bạn gặp vấn đề và khó khăn gì? Hãy bình luận xuống bên dưới, mình sẽ hỗ trợ các bạn. Hãy cùng làm theo mình nào. Bước 1, các bạn vào CapCut, chọn dự án mới, tải video mà chúng ta muốn thêm âm thanh, chọn vào âm thanh, chọn vào hiệu ứng. Sau đấy thì chúng ta sẽ chọn những hiệu ứng phù hợp với nội dung video của các bạn. Chọn vào dấu cộng để thêm. Sau đấy thì chúng ta sẽ di chuyển vị trí của âm thanh làm sao cho phù hợp nhất với nội dung video.